Pineapple juice is 5 times more effective than cough syrup. It also prevents colds and the flu. Cây thơm, nước uống thơm có 5 lần hiệu quả nhiều hơn là cái thuốc siro giảm ho. Nó cũng có thể dùng để làm phòng chống bệnh cảm cúm và bệnh cảm cúm.